Ok, hôm nay mình sẽ chỉ cho các bạn cái difference giữa cái clamp cutting and conventional cutting ha, để mình ghi cái từ tiếng Anh nó ra thì các bạn học từ tiếng Anh luôn. The differences between between clamp cutting, right, and conventional cutting. Ok, thì đây là cái như sau. The difference nghĩa là sự khác biệt, between có nghĩa là giữa, clamp cutting là một cái kiểu đi dao nào đó, và conventional cutting có nghĩa là một cái kiểu đi dao nào đó. Thì theo chuyên ngành, clamp có nghĩa là leo, conventional có nghĩa là kiểu thường ha bạn ha. Thì bây giờ mình sẽ cho các bạn thấy nè. Clamp là sao? Giả sử đây là cây end mill của mình ha. Giả sử đây là con dao và đây là cục bạc của mình. Đấy. Thì khi mà con dao mà nó xoay các bạn, thì nó xoay như vậy nè, thì nó sẽ đẩy chip ra như vậy đúng không? Thì nó sẽ móc chip ra như vậy. Đó. Khi mà nó xúc chip ra như vậy đó các bạn, khi mà nó xúc chip đúng không? Thì cái hướng mà nó cắt như vậy nè, đó. Cái hướng mà nó cắt như vậy đúng không? Đó. Tại vì hướng này là hướng M3 nè. M3 là sao các bạn? Các bạn học M3 chưa? M3 đó là cắt theo chiều kim đồng hồ nha. Tất cả cái này đều là cắt theo chiều kim đồng hồ hết. Thì khi mà con dao mà nó cắt mà nó, cái lưỡi dao mà nó đẩy chip ra này nè, thấy bạn không? Nó giống như cái xẻng vậy đó. Cái này là cái giống như cái xẻng ha, nó xúc. Giống như cái xẻng vậy ha, nó xúc ha. Nó xúc lên, nó xẻng. Cái này nó xúc lên nè. Đó. Thì khi mà nó xúc chip lên như vậy nè các bạn, thì mình sẽ gọi nó là cái thằng conventional cut ha. Conventional cut. Đó, thì cái loại này là loại xúc lên, xúc chip văng ra đó, đẩy ra thì nó sẽ là conventional cut. Thì trong tiện CNC conventional cut này mình sẽ cắt cho cái ID. Thì ID là gì? ID là internal diameter. Ok. Thì internal diameter, internal là bên trong, diameter là đường kính. Thì mình giả sử đây là cái hình vuông đúng không ạ? Thì đây là cái hình tròn. Thì hình tròn này có phải nằm bên trong hình vuông không? Thì suy ra hình tròn này mình sẽ gọi là internal diameter ha. Rồi bây giờ các bạn đã hiểu cái conventional cut chưa? Conventional cut có nghĩa là xúc chip văng ra, xúc chip từ dưới múc lên. Còn bây giờ, nhưng mà mình đối với lại tiện CNC thì conventional cut này các bạn, mình dành cho cái việc cắt ở bên trong thôi, là dành cho những cái đảo ở trong hoặc là cái lõm ở trong, thì mình nên dùng cái conventional cut. Thì đây là cái mà mình muốn gợi ý cho các bạn ha. Rồi, còn tiếp theo đó là bây giờ mình sẽ nói cái việc đó là tiếp theo nha. Đó các bạn, thôi bây giờ tiếp theo mình sẽ nói về cái việc clamp cutting này. Thì cũng là cái này đi ha, mình để cái này đó. Đây là cái con dao end mill ha. End mill, và mình vẫn dùng N3 để mà mình cắt, nó nghĩa là xoay theo chiều kim đồng hồ ha. Xoay theo chiều này nè, đó, nó xoay theo chiều này. Đó. Khi mà nó xoay theo chiều này nè các bạn, đúng không ạ? Nhưng mà cái chip của mình á là, giả sử như cái chip của mình nó đi ra vào hướng này, đó. Hướng này móc lên, đó các bạn. Móc lên, đó như vậy. Đó. Các bạn thấy không? Cái chip á mà nó móc hướng này móc lên nè các bạn. Móc vô, đó. Hồi nãy á là mình móc từ dưới móc lên, đó là giống như cái xẻng mà nó xúc lên, xúc chip lên. Còn bây giờ
khi mà nó đi á các bạn, khi mà đi á là chip xúc vô như vậy đó, chip nó cứ xúc vô như vậy đó, các bạn thấy không? Thì khi mà đi á, nếu mà chip á, mà nó xúc như vậy theo hướng này là đó, xúc lên này thì mình gọi cái này là clamp cut. Clamp có nghĩa là leo các bạn, clamp cutting là có nghĩa là chip được xúc từ hướng cao vào từ hướng cao xuống thấp. Còn theo cái kiểu cũ á, là xúc từ hướng này hướng lên xúc như là cái xẻng mà xúc mà hất ra các bạn. Còn cái này á, giống như cái cuốc đó, cái lam bình á giống như cái kiểu mà mình cuốc đất vậy đó, cuốc đất. Thì cái kiểu cuốc đất này á, các bạn cứ tưởng tượng mình dùng cái xẻng á, mình cuốc đất xong rồi mình múc ra. Thì cái kiểu mà climate cutting á, có nghĩa là kiểu cuốc đất á. Còn cái kia là kiểu xúc. Cái kiểu mà conventional này là kiểu xúc, còn cái kiểu climate này là kiểu cuốc. Cuốc đất thì các bạn sẽ hiểu như thế nào, thì các bạn sẽ tưởng tượng là đất nó sẽ đi như lên, đúng không? Bạn cuốc nó vô thì đất nó sẽ nằm ở trong, nó đi lên cái hướng của bạn. Còn các bạn xúc á, bạn xúc đất xong các bạn hất thì nó hất văng ra người bạn, đúng không? Còn cái kiểu climate cut này khi mà bạn cắt á, thì chip nó sẽ văng vô hướng của bạn, hiểu không? Đó, thì nó vậy thôi. Thì kiểu khuất đất này mình sẽ recommend cho các bạn là các bạn cắt OD. Trên nãy giờ là mình nói về cái CNC thôi nha, mình không có nói về cái gì nha. OD có nghĩa là outside outside diameter. Ok, có nghĩa là phía bên ngoài. Thì ở đây nè, cái vòng ngoài nè, đó, cái vòng ngoài nè các bạn, thì mình gọi là outside diameter. Thì bây giờ các bạn đã hiểu cái sự khác biệt giữa cái thằng climate cutting này và conventional cutting chưa? Ok, chúc các bạn hiểu bài nha. Cái kiểu này quan trọng lắm nha. Thì mình nãy giờ bạn cứ nhớ là ok, bên ngoài là mình phải đi cái climate cut, có nghĩa là mình cắt theo chiều kim đồng hồ đó. Còn bên trong mình phải đi cái kiểu mà conventional cut. Bên trong đi kiểu conventional cut là ok nhất, là đẹp nhất trong cái CNC đó. Thì bây giờ các bạn cứ coi lại cái clip của mình để mà hiểu, để mà tưởng tượng khi mà cái con dao của mình nó cắt á, thì nó đưa chip đi ra hay đi vô ha, thì các bạn sẽ hiểu được như thế nào là cái kiểu cắt. Tại vì mình hiểu cái kiểu cắt rất là quan trọng nha các bạn. Trên CNC á, các bạn muốn cắt đẹp là các bạn cần phải đi cái kiểu này nè, climate cutting nè. Đó, climate cutting có nghĩa là các bạn, bất kể các bạn con bạc nào, các bạn cứ đi theo climate cutting là mình tin chắc là cục bạc nó sẽ ra đẹp. Ok, tạm biệt các bạn nha.